Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình. Hôm nay thì mình không có đi làm cho nên mình quyết định là lôi cái con phim của mình ra làm lại một chút. Nói là làm lại một chút, chứ thật ra là mình chỉ lắp switch lại cho nó thôi. Hiện tại con này là Space 65. Bây giờ thì vào việc luôn, mình sẽ để thông số ở trên màn hình cho các bạn tham khảo ha. Giờ thì sao tiếp trước. Vừa rồi mình vừa sao test xong thì hiện tại con này là mình chỉ lót form plate và form switch thôi, còn form cast thì mình không lót tại vì mình thích nghe cái tiếng nó rộng rộng. Rồi bây giờ thì bắt đầu mình lắp thì mình sẽ mô tả cho các bạn cách mình lắp cái dụng cụ như thế nào. Switch mình đang dùng là switch marshmallow, là hay gọi là kẹo dẻo á. Thì mình sẽ bây giờ thì mình sẽ làm một con trước, sau đó thì đây dẻo mình sẽ làm trước một con, thì sau đó mình sẽ tuôn nhanh cái quá trình mình lắp hết tất cả. Nên mình sử dụng là dòng lò xo là JBL 105, mở thì mình sử dụng là JBL 105, mic 205. Thì và những cái dụng cụ khác đó, switch open và một cái túi zip ha. Ok, mình mới mở hai cái lọ này ra, các bạn được bớt một cái dụng cụ, thì bây giờ mình sẽ bắt đầu lắp một cái trước ha. Thì switch open thì có những cái nhà chúng ta sẽ cho cái tay switch vào đây, nó có những cái nhà dẫn mạnh xuống nó sẽ bung ra, thì ta sẽ lấy nó ra được. Giờ thì mình sẽ quét lò xo trước, mình sẽ dùng cái dòng này. Nó sẽ có một cái độ bóng ít hơn. Thì sau khi vô xong thì để nó vào đây và trong stand. Để là nó vậy là về cho cô. Giờ thì mình sẽ hết dòng cho cái này. Trong stand thì mình sẽ quét một dòng, buông ra trong stand, tôi đều hết. Thì các bạn muốn nó như thế này thì tùy các bạn, nếu cho nhiều thì các bạn quét nhiều, mình khuyên nhiều chút ít thôi, khỏi bị overload. Để lại đây. Đóng nó của nó lại. Các bạn nghe sao test hả? Con này là đã lắp rồi.
Con này là chưa lúp. Thì cơ bản nó cũng giống nhau nhưng mà con chưa lúp thì sạn một chút thôi. Giờ mình sẽ thực hiện lúp hết toàn bộ cái bàn phím này nha. Nhưng mà có một cái là mình sẽ không có quét từng cái lỗ sau mà mình phải cho vào túi zip, sau đó đặt lên. Đặt nó quay thì nó hết pin đấy mọi người, thì bây giờ thì không biết nó quay tới khúc nào, thì mình chưa kiểm tra file lại, thì bây giờ là đã lắp xong thì đã xem lại rồi, thì giờ mình sẽ sao test lại để mọi người nghe được cái âm thanh trước cái lúc và sau cái lúc nó như thế nào, thì mình sẽ sao test lại. Vâng, xong thì mình đã sao test xong. Các bác cảm thấy âm thanh nó như thế nào, âm thanh trước khi lúp và sau khi lúp thì như thế nào? Thì mình cảm thấy nó đỡ sạn hơn, nó gọn hơn, hay hơn. Thì cảm nhận của mình là như vậy. Bây giờ thì mình sẽ kết thúc clip tại đây. Thì cảm ơn các bạn đã xem và các bạn comment có thử các bạn thích âm thanh nào hơn nhé. Cảm ơn các bạn. Bye.